Previously on Chamber of IELTS Secrets. Trong tập trước thì Bánh Chưng đã cử thành viên nhỏ tuổi nhất, Minh Anh, đến với vòng thử thách Speaking Part 2 đối mặt cùng với Soul, Musketeer trong căn phòng bí mật Speaking. Còn Bánh Dày họ sẽ gửi niềm tin nơi ai đây? Hãy cùng tiếp tục theo dõi nhé. Làm chứng cho anh. Ok. 4 ngày nghỉ lễ kéo dài, 6 bạn trẻ được lựa chọn để mỗi tối sẽ tham gia cùng AFO trong một căn phòng chứa với rất nhiều những bí mật IELTS. Họ sẽ đối mặt với rất nhiều thử thách ở cả 4 kỹ năng nghe, nói, đọc, viết, cùng với host Tuấn Kỳ và một Musketeer siêu cool đến từ ANH. Cùng chào đón game show online về IELTS, Chambers of IELTS Secrets. Cô sẽ làm chứng cho em nhé. Ok. Này, đi ra. One, two, three, ra đi ra. Vừa nãy chơi hai game cơ mà. Host chốt là ok, chốt ạ. Nhóm này quá dễ thương luôn, có tới 2 người đàn ông, 2 chàng trai. Cười thật hạnh phúc và sung sướng khi giao nhiệm vụ khó khăn cho cô gái duy nhất trong nhóm là Phương Thảo. Thấy cô bé hơi ớn lạnh đây. Hello, Tao. Hi. Hi. Are you ready for the speaking test? Now I'm ready. Excellent. Very good. In that case, then, let's just find out what your question will be. All right, then. So, Tao, I would like you to describe a story that people in your country know well. Okay? You'll have 1 minute to prepare and to make some notes if you like, and then after that, I'll ask you to speak for up to 2 minutes. Okay? Great. In that case, you've got 1 minute to prepare, starting now. Tôi thấy sự chờ đợi này thật là đáng sợ. Không biết các bạn ở nhà mỗi lần nghe tiếng speaking có sợ không? Thường là các bạn sợ nhất cái gì? Sợ sự im lặng, đầu mình đang không biết nghĩ cái gì, hay là thực ra cũng không biết là đang sợ cái gì? Nhìn bạn này có vẻ rất là bình tĩnh. Thế có vẻ như là còn đang nhầm bài trước nữa. Well, that's your 1 minute to prepare up. So now I'd like you to speak for 2 minutes. If you speak for longer than 2 minutes, don't worry, we will stop you. Okay? Okay. All right, brilliant. Then, please start. Okay. Today I want to tell you about a story that people know well in my countries. So the name of the story is more like a legend in my country. This legend is called something and ﷺ legends. So the legends happens during the times of the 18th King dynasty. The story mainly is about Hung King have a very magnificent, beautiful daughters who he seek to find a son-in-law to wed her to. He want to find a suitable son-in-law so that he can become a king one day. So he held a very enormous festival, find that suitable son-in-law, and there are countless participants. But the 2 persons that stand out the most is the one called something and the one called thing. So something have a very unique power that he can control the mountain, the lands, and everything. And something have another unique power, which is he control the waters and the sea. These 2 want to fight over the Mỹ Nương, which is the daughters of the king. They fight days after days. For together they raise the waters and raise the
limit of the water, there's the limit of the mountains and the land. And after 100,000 of years of fighting together, they finally gave up, and then something become the suitable sun that wet nương. And that is the end of these stories. And I think the lesson learned from these stories is that if we have the patience to fight for what we want, we will the outcome might go as we want. And I think that I apply this story to my daily life a lot, and I wouldn't think that this is very helpful story. Okay. Well done, Miss Tao. You spoke for exactly 2 minutes. Excellent. How was that? I think the topic is kind of like a surprise to me, and I didn't think that it's going to be about stories. I think it's more going to be about the festival or something kind of like that. But I think it's like an interesting topic, and I think that I was a bit overwhelmed a bit, but then I think that I did quite okay in the end, and I hope that you see that too. I think you did more than okay. That was brilliant. You picked one of my favourite stories as well in Vietnam, so bonus points for that. Như vậy Thảo đã có một lợi thế với lời khen dành cho kể đúng câu chuyện mà Son cũng yêu thích. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng quay lại cùng với căn phòng chính và tất cả sẽ cùng chờ đợi, lắng nghe, nhận xét từ Son, The Musketeer cho phần thi này. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chambers of Secret và tôi đã quay trở lại phòng rồi đây. Vừa rồi thì cô bé Minh Anh và Phương Thảo cũng đã xuất sắc hoàn thành phần thi của mình. Một tràng vỗ tay dành cho họ đã nào. I think they did amazing, right? Oh, it's brilliant. Full of stress. Like they represent the whole team to face you. The execution. Oh, it's a scary job. Yeah, right. Và xin phép được phỏng vấn Minh Anh một chút có được không ạ? Hôm nay Minh Anh của tôi hình như mặt hơi căng so với lúc mà phỏng vấn ngoài kia hay sao ấy nhỉ? Em bây giờ vẫn căng thẳng hay sao? Hay là bị làm sao đây? Mặt hơi căng, không thấy cười nữa. Dạ vâng, em lúc mà thi thì em khá là căng thẳng, nhưng mà sau bây giờ em đỡ căng thẳng hơn tí, nhưng mà nó vẫn chưa hết hẳn, nó như kiểu dư chấn đấy ạ. Vâng, đúng là như thế, vì là lúc em là người vào đầu tiên nữa, anh rất là hiểu cho cái tâm trạng đấy của em. Và phải nói rằng là nếu như mà em đã vượt qua đỉnh áp lực đấy rồi, và Sean có nói là em đã làm rất là tốt, cho nên là anh nghĩ rằng là yes, chúc mừng em. Còn bạn Thảo không biết thế nào nhỉ? Thì hiện tại ấy, thì em cũng như tất cả mọi lần mà em bước ra khỏi phòng thi thì em cảm thấy rất là relief và thoải mái, thì mình đã không còn phải trong cái zone đấy nữa rồi. Nhưng mà em cũng nghĩ là mình cũng đã có một cái phần thể hiện đúng khả năng của mình, nên là em mong rằng sẽ mang lại điểm số tốt cho đội mình. Anh nghĩ rằng là cả bánh chưng và bánh dày đều tự hào với những người đại diện của mình, có đúng không ạ? Một tràng vỗ tay dành cho họ đi nào. Một tràng vỗ tay dành cho họ nào, cả team nào. Wow. Nếu như bây giờ mà chúng ta làm offline, có lẽ các bạn hãy nên ôm nhau một cái để thể hiện tình đoàn kết nha. So Sean, how are our contestants? This was difficult. They both did incredibly well, but to break down our scores then, and just so we're all clear, I've given a score out of 5 to both of you for each of the 4 areas that you're tested on in IELTS speaking. So fluency and coherence, lexical resource, grammatical range and accuracy, and pronunciation. So to go through these then, starting with Minh Anh. So for fluency, you on the whole were very fluent throughout your whole talk. You used a good range of cohesive devices to help structure what you were saying very nicely. There were a few bits of verbal filler towards the end, some that kind of thing, where you were trying to think of the thing to say next. So as a result of that, I'm going to give you a score of 4 out of 5 for fluency and coherence. For lexical resource, or your vocabulary, again, you used a great range of appropriate vocabulary throughout. There were some minor issues with things like singular versus plural forms of nouns. This is really hard, especially for Vietnamese speakers. So not much of a big deal, but I'm going to give you again a 4 out of 5 for lexical resource. Moving on to your grammar range and accuracy. Now, you used a really nice range of grammatical structures here, and I'm happy to say they're all pretty much completely accurate. I found no errors that affected your meaning in there whatsoever. So for grammar range and accuracy, you get 5 out of 5. And finally, your pronunciation.
Hopefully, everyone watching will agree with me. Your pronunciation was incredibly clear. There were no sounds that caused any difficulty or confusion for me, and you used a lot of these pronunciation features really well, and that's how you get the high score in IELTS speaking for pronunciation. Things like your word and your sentence stress, as well as your intonation, your kind of up and down sounds as you were speaking. So for pronunciation, I give you 5 out of 5. Not all of us can do that. Not all of us can do No, that. it's hard. Even I struggle at times. And so for that, Megan, you get 18 out of 20. And moving on to Miss Tao then. So again, this was really close, really difficult. So Tao, for your fluency and coherence, you did an incredible job. You told a story using this nice logical structure, using a wide range of language to connect your ideas, and there was at no point there where I saw your fluency start to slip. So you get 5 out of 5 for your fluency and coherence. Lexical resource, you used again a great range of language here, very appropriately. Some knowledge of collocation clear there as well. There were a few issues with word forms and singular versus plural again. Again, these are really common mistakes to make, very easily done. So I'm going to give you 4 out of 5 for your lexical resource. For your grammar, so generally very good job. A wide range of grammar you've used here, generally very appropriately. There were a few mistakes in some of your fixed phrases and more idiomatic expressions. And as a result of that, I'm going to give you 4 out of 5 for your grammar. And finally, to your pronunciation score. So, you had very clear pron throughout this talk. It was very easy for me to understand you. And you showed some good knowledge of pronunciation features like stress and intonation as well. The only issue I'm going to take were a couple of your ending sounds to words. Now this is, in my opinion, the most common pronunciation mistake made in by Vietnamese speakers, are just those final sounds on words, those final consonant clusters, and just making sure that we're fully pronouncing them. So as a result of that, I'm going to give you a 4 out of 5 for pronunciation, giving you 17 overall and making Bằng Chung the winner of this round. Okay, congratulations Bằng Chung, congratulations. Xin được chúc mừng Bằng Chung một lần nữa. Phải nói rằng là càng về cuối chương trình tôi càng thấy là có một sự đeo đuổi nhau ở đây rất là gay cấn. Phương Thảo và Minh Anh, các em đã làm rất là tốt và phải nói rằng là vừa vào rồi Sean đã nói rồi. Excellent. They're excellent. So hard. Honestly, I feel so mean picking between them. Yeah. So yeah, there's a problem that you just mentioned about Vietnamese student pronunciation. So do you have any, like exercise or tips for every students and audience right here so they can practice their pronunciation right? Absolutely. So the first thing to bear in mind with pronunciation, and this is the easy part, is just working from sources, working from native speakers that you want to copy and sound like. Things like YouTube, TikTok, TED Talks, lectures, TV shows, anything that you're interested in basically. Make sure you're listening and getting that input on a regular basis, and that will do you a lot of good. The second thing are these kind of specific sounds or specific words that you notice while listening to something. Make a note of them, copy them, try and record yourself saying them and then compare it to the original. That way you'll start to practice and you'll start to do this a bit more naturally. The final thing, and the measure of whether you, as with all things in language, is to try and have a real conversation with someone in English and see if you can still make these correct sounds. Chances are you'll start making some mistakes when you're doing it fluently, but that's okay. Make a note of that, come back again and give it another try. There's no easy secret to pronunciation, but as long as you're listening to the right stuff, paying attention to it and then practicing it, you're going to make improvements. Okay. Thank you, Sean. Thank you very much. This might be like a savior tips for all this of our student in Vietnam during the IELTS speaking test. Yeah, that's amazing. Với các bạn, chúng ta cứ học từ YouTube, từ TikTok hay là từ bất cứ những cái phương tiện nào mà có phần là tiếng Anh, là những người bản ngữ nói chuyện với nhau. Sau đó chúng ta cứ học theo thôi, cứ bắt chước theo và rồi ghi nhớ nó rồi, hãy mang nó vào một cuộc trò chuyện thực sự để các bạn được thực sự là được gọi là rèn luyện liên tục nha. Lúc đó cái phần pronunciation của chúng ta sẽ tốt giống như là Minh Anh hay là như Phương Thảo vậy. Chúc mừng hai em và chúc mừng Bánh Trưng và Bánh Dày. Các em đã hoàn thành vòng thi này của mình.
Vâng, vừa rồi chúng ta đã đi qua 2 vòng thi của Chambers of Secret, căn phòng số 4. Và ngay bây giờ xin mời các bạn cùng đến với đến với thử thách cuối cùng trong căn phòng ngày hôm nay. Speaking Task 3. Chào mừng các bạn đã đến với Speaking Part 3 của Chambers of Secret. Thể lệ vòng này thì đơn giản thôi. Mỗi đội sẽ bốc random 2 chủ đề ở trên màn hình. Và sau đó thì các bạn sẽ có khoảng thời gian để chuẩn bị. Và các thành viên, lần này sẽ là cả 3 thành viên trong đội sẽ cùng chơi nha. Và kể nối tiếp những câu chuyện đó. Và về chủ đề ấy, thì nó sẽ liên quan đến truyền thuyết của Hùng Vương. Các bạn đã rõ luật chơi chưa ạ? Và ngay bây giờ, xin mời đội bánh chưng hãy chọn chủ đề. Wow. Chủ đề của các bạn đội bánh chưng đó là How do you think bánh chưng and bánh dày were made originally? Ok, xin mời các bạn đội bánh dày. Ok, các bạn đội bánh dày sẽ vào chủ đề là What can people learn from myths and legends? Wow, đến chủ đề rất là thú vị. Người thầy lớn nhất của cuộc đời chúng ta chắc chắn là lịch sử rồi. Và hy vọng rằng với những cái chủ đề như thế này, các bạn sẽ làm tốt. Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu với phần thảo luận của các bạn. Và hãy nhớ rằng, liên tục nhé, đừng dừng lại. What can people learn from myths and legends? Thì đầu tiên là mình sẽ nói về những cái gạch đầu dòng nào nhỉ? Đến kiểu life lessons ấy. Tại vì hầu hết ở những cái myth và legend thì nó sẽ hầu hết là dân dạy con người một cái gì đấy. Có thể là về sự đoàn kết, khiêm tốn, hoặc Mình sẽ chủ yếu tập trung vào vấn đề bài học nó đem lại. Thì sẽ có những bài học là Được thì bây giờ chia thành ví dụ là bài học về văn hóa, bài học về lịch sử và bài học về phẩm chất, có được không? nhưng mà tôi nghĩ kiểu là what can we learn from ấy, thì ở trong cái lessons đấy, xong rồi mình break nó nhỏ ra thì cái lessons nó là một cái luận điểm to ấy. Còn nếu mà mình bây giờ chia ra là kiểu lessons thôi thì ví dụ như là tại vì ngoài myth với legend thì mình có thể học được về arts nữa chẳng hạn này. Kiểu ví dụ ở trong mấy cái myth của hoặc là mấy cái Greek mythology, ở trong đấy có cả nói về kiểu các cái tượng, sẽ có các hình ảnh của các cái tượng, rồi là các cái ấy nữa, như kiểu tượng Venus này đó. Thì ta đang nghĩ mình có thể chia to ra như thế hơn không? Xong rồi ở trong những cái nhỏ thì mình break nhỏ ra, chứ mình không chia chỉ mỗi cái là lesson ấy. Đúng rồi, như thế. Về văn hóa đi, văn hóa thì cả bao gồm cả văn hóa các thứ, xong rồi cả hội họa nữa, thì đấy cũng là văn hóa đúng không? Hay là Có culture thì sao? Nhưng mà mình sẽ học được gì? Thì học được những cái về những cái nền văn hóa khác nhau này, học được những cái culture từ những vùng miền khác nhau. Có một cái nữa mình nghĩ là đấy là kiểu về các cái myth legends ấy, hầu hết là nó vẫn được dựa trên về mặt lịch sử ấy, nhưng mà nó có sẽ thay đổi. Tôi nghĩ là nó vẫn, ví dụ cái câu chuyện thánh gióng hay các thứ chẳng hạn nhé, nó vẫn là ví dụ, hoặc là cái bánh chưng bánh dày ấy, vẫn là ở đời vua Hùng chẳng hạn. Sau đấy xong thì được biến tấu đi một chút, thêm những cái chi tiết tâm linh rồi là magic các thứ vào ấy, thì tôi nghĩ là mình cũng sẽ biết qua được về lịch sử somehow. Tôi nghĩ là sẽ có cả những cái phần mà người ta thêm các yếu tố kỳ ảo vào, nhưng đồng thời vẫn sẽ có cả về mặt lịch sử nữa, thì có thể là mình cũng biết về những cái thời đại đấy. Ngoài ra thì legends với lại myth thì cũng dạy cho ta kiểu cách tin vào cái tốt này, xong rồi kiểu always hopeful, xong rồi có strive for a better society and good life and something like that. Hopeful and grateful. Yeah, hopeful and grateful. Okay. About Câu hỏi nhá là what can people learn from myths and legends, đúng không? Thì có thể mình không nhất thiết phải ghi rõ ra là kiểu we can learn about culture các thứ. Còn ví dụ mình có thể lấy một ý specific chẳng hạn. Ví dụ we can learn from myths and legends that looks are in everything. Kiểu người tốt, kiểu như thế. Ý là sẽ thích về cái câu chuyện, cái bài học đấy đúng không? Chứ không nhất thiết phải để một cái topic kiểu to quá ấy. Không thì mình sẽ khó có thể break ra được. Hiểu ý đúng không? Hiểu rồi. Ok.
Bây giờ mình research thêm đi, xong rồi tìm được cái gì thì mình cứ kể hết cái câu chuyện xong rồi, tức là nó hết một giống như kiểu hết một cái paragraph rồi xong mình lại chuyển một cái chủ đề khác in terms of making how to make it thì nó sẽ như thế nào đó, tức là mình đều có thông tin hết, chỉ cứ tới mình là mình nói thôi, còn hết thông tin về cái đó rồi, ví dụ đến lượt anh là hết thần thoại rồi thì qua tới em đâu biết nói gì về thần thoại nữa, đúng không, là em phải đắp vô cái chỗ ví dụ như là backup hay in case là đó thì phải back vô cái chỗ làm sao chẳng hạn như vậy. Thế thì bây giờ mình có nghĩ thể lên vậy. một cái outline hoàn chỉnh cho bài mình được không ạ? Những cái ý mà mình sẽ liệt kê ấy ạ, để kiểu đến ai thì mình cũng không bị lú. Vậy outline thôi nha, để tôi ghi cho người khỏi ghi mất công bị nhảy. The sixth from king, vua hùng đời thứ 6. Quantify đúng không? Người thừa kế đọc là đúng không? Cái Air. H-E-I-R, air kiểu giống kiểu air kiểu không khí á. Air. Ok, mình tìm người thừa kế này. Xong rồi tổ chức một like organize a competition for all of the sons. Có 21 đứa con trai. Đó. They all gotta create the best dishes. The best dishes, kiểu món nào mà kiểu vua cảm thấy ấn tượng nhất ấy. Xong rồi các người còn lại thì tìm những cái đồ ăn kiểu expensive này, hoặc là kiểu the most exceptional dishes. Trong khi cái ông người con thứ 18 thì ông ấy không có điều kiện để mà tìm những cái món đắt như thế, thế nên là ông ấy đã sử dụng những cái món ăn kiểu dân dã nhất. Như là gì ạ? Như là mình có liệt kê ra không ạ? Không, lúc này là chưa biết. Xong rồi ông ấy mới nằm mơ, thần đến bảo là kiểu thế thì khi mà không có best condition thì phải cảm thấy hopeless. Rồi, nói chung là Lan Liêu didn't know what to do nha. Rồi, Lan Liêu dream nha, tự vẽ ra nha mấy bạn. Dream. Nói chung là told him đúng không? Có bác phương là gạo, rice, the most precious. Xong rồi bây giờ hãy dùng những cái glutinous rice to make bánh chưng, một thứ ở với shape of a square to represent the earth. Còn một thứ bánh dày thì represent the sky. Rồi còn cái lớp vỏ ngoài lớp lá ấy thì represent cho cái protection of parents. Research là một công việc quan trọng và có vẻ như các bạn cũng đã rất sẵn sàng rồi để thử đối mặt với nhau xem là Speaking Part 3 có dễ dàng hay không nhé. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chambers of Secret, vòng thi cuối cùng trong đêm ngày hôm nay. Và đây là vòng thi quyết định xem đội nào sẽ là đội vô địch. Vừa rồi thì các bạn đội bánh chưng đã giành chiến thắng, cho nên là vòng này các bạn đội bánh dày sẽ phải thi trước. Các bạn đội bánh dày của tôi đâu rồi ạ? Các bạn đâu rồi? Tinh thần thế nào? Sẵn sàng chưa? Sẵn sàng ạ. Sẵn sàng. Bánh dày. Thế rồi, good to go. How about you, Sean? Oh, ready. Let's do this. Các bạn sẽ có khoảng thời gian là 2 phút cho 3 người nói, cho nên là hãy cố gắng lên và chúc các bạn may mắn. 3, 2, 1, 2 phút bắt đầu. Okay, so today we're going to talk about lessons that we can learn from myths and legends. The first thing I want to talk is that myths and legends have a lot of lessons. So there's a myriad of valuable knowledge and things that you can learn from it. The first thing I want to say is that we can learn from myths and legends is good behaviors and how to maintain our relationships. We have heard a lot of stories about the ones who are really have well-mannered behavior. So they always receive good things and they will always meet people and maintain their relationship. Yeah, and not only to maintain good relationship, myths and legends also teach people about their cultures and histories. For example, there's one myths and legends in Vietnam that teach children, mostly children, about that looks on everything that matters. And don't judge people on their looks. So it forms a basic awareness for children so that they can develop even better in the future. The next thing I want to talk about is that we all have a weakness.
Like I really love the story of Greek mythology, which is the Achilles heels, and he's really strong. He's a demigod, but he's also have a really weak part of his body. So we are all human, and we all have that part. One thing that we absolutely love about legends and myths is that they teach us about stories of people that strive for the better life and better societies and all of that. So it gave me and myself and our team a hope for a better life, and it also teaches us to respect other people and to know how to behave very well. Also, we also learned about the symbolism behind the stories and myths. I think the hidden meanings we can observe from different angles and explore many underlying themes. They also provide value insight in various aspects of your personal spiritual journey. And I think it's also the knowledge and inspiration process. Ok, đã hết thời gian rồi. Vâng, phải nói rằng là để sắp xếp ý một cách trôi chảy trong một bài speaking ở task 3 này thì đối với một người bình thường, một người đơn độc thôi cũng là rất là khó rồi. Nhưng mà vừa rồi anh có lắng nghe và anh thấy rằng là thực sự là đã có những sự liên quan đến nhau và thực sự rất là cuốn hút khi nghe ba bạn của đội bánh dày thể hiện như thế này. Vâng, chúc mừng các em. Và nói rằng là những bài học trong lịch sử thì rất nhiều, rất lớn, và như anh đã nói rồi đấy, lịch sử là người thầy lớn của tất cả chúng ta. Anh nghĩ rằng là với một cái topic mà nó lớn như thế này, các em đã làm rất là tốt rồi. Một tràng vỗ tay thật lớn cho đội bánh dày, có được không ạ? Congratulations. Vừa rồi là đội bánh dày đã thể hiện phần thi của mình rồi. Thế còn bánh chưng, thi sau có áp lực không các em? Có chứ ạ. Có áp lực, đúng rồi. Vì là anh thấy là màn thể hiện vừa rồi cũng đã khiến nhiều đối thủ phải sốc nặng đấy. Và hy vọng rằng các em có thể gọi là hoàn thành tốt, chắc chắn phần thi của mình. Ngay bây giờ, xin mời đội bánh chưng. Chuẩn bị. 3, 2, 1, 2 phút, bắt đầu. So we're gonna talk about our findings on the original, on the origin of bánh dày and bánh chưng. So based on what we found, the story took place in Hồng Bàng dynasty, particularly the 6th Hùng king. So in the time of the 6th Hùng king, they organized a competition for 21 sons or 21 princes. So 21 sons, they had to compete to choose the one who's going to be the heir of the crown. Okay, so what the king assigned his son to do was to create the best dishes ever created. So of course they had to compete. It was really harsh, and while other princes searched for the most expensive and the most exceptional dishes, the 18th son called Lang Liu, like he couldn't afford to find any such dishes. So one night he dreamt of a deity who told him that there's nothing bigger than the sky and the earth, and the rice is the most precious of all. So now you should use glutinous rice to make bánh chưng. So as when Lang Liu woke up from a dream, he remembered the steps that the God told him, the God instructed him in when he dreamed about it last night, and he started to make bánh chưng and bánh dày to give it to the competition. And on the competition day, the king was very impressed. Okay, so it's because of bánh chưng with its square shape. It represents the earth, and bánh dày with it, which is created with a round shape. It represents the sky, so it's really exceptional. It stands out from every dishes that his son created. So the king is impressed, of course, by the value, the meaning of the dish itself. So he decided that Lang Liu would become the new king. And in our opinion, this story gives us a lot of values and meaning. It teaches us that sometimes less is more. Yeah. All right. Okay. A for effort, agree? Absolutely. For Well both done. teams, yes. Vì
Phải nói rằng là với những cái chủ đề mở như thế này thì chủ đề của đội bánh chưng thì là kể câu chuyện, nhưng mà cũng hơi khó để có thể đúng giờ một chút ha. Nhưng mà không sao hết, các em đã hoàn thành rất là tuyệt vời. Nếu như mà là một người bạn nước ngoài mà lắng nghe câu chuyện kể này của em, chắc chắn là họ cũng sẽ phải cảm thấy rất là cuốn hút, vì anh nghe các em kể là đầy vẻ tự hào và anh cảm thấy rất là vui vì điều đấy. Well, I must admit this was incredibly difficult for me to choose between. Actually, it's almost impossible. Both teams did incredibly well, and I think having to switch between team members so quickly like that, but keeping the conversation going, that's a really hard skill, but you guys did it brilliantly, so I'm really happy about that. To go into your actual scores then, starting off with Bangzai. So, guys, again, scored on the 4 areas of IELTS, each one scored out of 5. For your fluency and coherence, you maintained high fluency throughout, you used good sequencing language, and your team cohesion, the way you were able to switch and start speaking and pick up from the other person, was brilliant. So I'm going to give you a 5 out of 5 for your fluency and coherence here. Moving on then to your to your lexical resource, to your vocabulary. So you used an excellent range of vocabulary throughout this. I'm really happy that we heard demigod as well. There's a bit of vocab from the reading that's coming back out. But again, brilliant stuff. You used a lot of some more academic language and some more casual language, but all appropriately, so 5 out of 5. Moving on to your grammar then. Okay, on the whole, excellent, a great range of structures used, generally very appropriately. There were a few minor grammatical errors here and there, as does happen, so I'm going to give you 4 out of 5 for your grammar. So the pronunciation then for Bangzai, again, I think you guys did brilliantly at this. Throughout, all 3 of you throughout maintained a high level of pronunciation, good use of pronunciation features. There's very little for me to find fault with. So you get a 5 out of 5 for pronunciation for a score of 19 overall. Wow! Very well done, guys. So I think if individually that a person can hardly achieve that. 19 out of 20. It is hard. It is. Again, I'm a really mean examiner as well. Yeah. Moving on to Bang Chung then. Yes. So, guys, again, a brilliant performance. This was really hard for me. So, starting from your fluency and coherence then, you guys on the whole did absolutely brilliant. Your group cohesion, the way you switch between members, again, just fantastic. And for the most part, we maintained a high level of fluency. There were a few instances of umming and erring, a few bits of pausing and bits of verbal filler, so as a result of that, I'm giving you guys a 4 out of 5 for your fluency and coherence. Moving on to your lexical resource, an excellent range of language used here, some more common, some less common vocabulary, all used appropriately with some understanding and some awareness of the collocation of how these words fit together. 5 out of 5. Grammar then, grammar range and accuracy. So again, excellent stuff. Really good wide range of structures used very appropriately. Like Bangzai, there were a few instances of some minor grammatical errors. Nothing that affected the overall meaning, but as a result of it, I am going to give you 4 out of 5 for this area. Your pronunciation, a clear 5 out of 5, brilliantly done. Really well spoken throughout, great use of pronunciation features. It was like I was listening to native speakers. Unfortunately though, that does leave you with 18 out of 20. Oh, which means Bangzai are the winners. No. Oh my god. A little tip in IELTS Part 2, after the 2 minutes is over, nothing you say counts, but I'm glad you guys were enthusiastic to keep going. Yeah, that's amazing. I feel so horrible having to give scores to this one. Chúc mừng các em, và bây giờ là vòng thi cuối cùng và có lẽ kết quả thì cũng đã được xác định rồi, đúng không nào? Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với phần tổng kết điểm để xem đội nào là đội giành chiến thắng. Và phải nói rằng là các em là một trong những người rất là tuyệt vời, phòng thi rất là gay cấn, rất là hồi hộp, và tất cả các vòng luôn có sự đuổi sát nút nhau. Và anh nghĩ rằng là nếu như mà các bạn khán giả đang xem trên kênh này thì các bạn phải nói rằng là hãy dành cho một tràng vỗ tay thật lớn đi, vì họ còn xứng đáng nhiều hơn thế, có đúng không ạ?
Ok, bây giờ mình giao lưu một tí đi các em. Bây giờ thi xong rồi, kết quả an bài rồi. Thực ra thì hơi tiếc một chút vì là mình không thể làm offline được. Nếu như mà không thì ngày hôm nay chúng mình sẽ rất là vui. Chúng mình sẽ chứng kiến những gọi là đôi bàn tay nắm chặt lấy nhau để chờ đợi kết quả. Không biết là các đội trưởng của chúng ta cảm thấy thế nào. Xin phỏng vấn hai đội trưởng của hai đội trước ạ. Xin mời đội bánh dày ạ, đội đang giành chiến thắng ạ. Các em cảm thấy thế nào rồi nào? Trước tiên thì phải nói là em rất là vui khi mà đội em đã giành chiến thắng. Và đây, cho dù là đội trưởng, mang danh nghĩa là đội trưởng thôi, nhưng mà cái công sức mà đóng góp cho cái chiến thắng của đội em thì nó đến từ bạn Thắng và bạn Thảo là rất là nhiều. Cái em chỉ nhận được một phần tí tí thôi. Đấy, thì tóm lại là cũng rất là vui và cũng rất là tự hào về bản thân cũng như là về các người đồng đội của mình ạ. Giờ mà ở bên nhau em nghĩ là bây giờ các em nên ôm nhau một cái như nào. Bây giờ ôm nhau một cái đi. Phải nói rằng là một nhà lãnh đạo, một dân chủ như em thì tuyệt vời. Ok. Không biết là đội còn lại thì sao? Các em cảm thấy thế nào? Cô gái Thanh Tú. Dạ vâng, đầu tiên thì em rất là chúng ta em rất là vui và em muốn gửi lời cảm ơn tới ekip của IELTS Face-Off và AZ đã cho chúng em có một cơ hội có thể được tham gia một chương trình mà nó thật sự là nó có ích cho chúng em như thế. Bởi vì sắp tới thì chúng em cũng sẽ tham dự kỳ thi IELTS thôi, thì qua 4 phòng thi như thế này rồi thì em cũng đã rút ra cho mình được một số các kinh nghiệm và mình cần phải luyện tập thêm ở những cái gì. Và ngoài ra thì em muốn cảm ơn các bạn đồng đội của em, đó là bạn Quân và bạn Nhanh. Cả hai đều rất là team của em rất là đỉnh luôn anh ơi. Mọi người khi bạn xem mọi người xem cái lúc mà bọn em làm việc ấy, bọn em làm việc rất là đoàn kết và rất là hiệu quả. Bọn em cũng biết cách để phân chia nhau, mình nên làm cái gì, người này nên làm cái gì, người này nên làm cái kia. Thì nên là em cảm thấy là em rất là vui khi được vào team của các bạn. Và dù cho có thắng hay thua như thế nào thì em vẫn rất là vui khi mà được vào team với các bạn. Và ngoài ra thì em cũng gửi lời chúc mừng đến team chiến thắng, team của Đức, của Thắng và của Thảo. Chúc mừng mọi người ạ. Thực ra thì còn điểm tổng, nhưng mà thực ra chưa biết ai là người thắng cuối cùng đâu. Ở đây người ta xét cả quá trình đấy. Yên tâm nhé. Ok. Nói chung là phải nói rằng là bảo là ai tuyệt vời hơn đấy không biết. Anh thấy tất cả các em đều rất là tuyệt vời. Thực ra khi mà nhận lời host chương trình này anh cũng hơi lo một tí, vì là anh cũng không biết là mình còn có thể khuấy động được các em không. Thế nhưng mà không, hóa ra ngược lại, các em là người khuấy động anh và cho anh tinh thần để anh dẫn được như bây giờ. Đầu tiên là anh cũng phải gửi lời cảm ơn đến tất cả các em và ekip đã để anh host một cái chương trình tuyệt vời như thế này. Và bây giờ là giờ phút mà tôi chia sẻ thật nhé. Các bạn có thể muốn nhưng tôi không hề muốn cái giây phút này xảy ra một chút nào luôn. Công bố điểm ạ. Ok. Sean, you gonna do it or I'm gonna do it? Okay, so it's all yours. Okay. It's all gonna be you. I can't do this. I'm sorry, I can't do this. I can't do this. You do it. Fine. As an examiner, I'm used to giving bad news. Okay. Okay, so Alright, let's do this. let's do this, man. I can't do it. It's on you. It's on you. Alrighty then, guys. So Okay, first you have. Okay, do it. Okay. I have to watch it again. If I made a mistake because it's so dark in here. Okay, do it. Righty, so for our final scores for both teams then, across all 4 rounds. Bang Chung, you have a final score of 99. Very good, very good. Impressive. Very impressive. And Bang Zay, you have a final score of 105. Congratulations, Bang Zai! Woo! Called it at the very beginning here, Bang Zai. I know. I know. I have some feelings in that. Yeah, Sean is a fan of Bang Zai. Why not? Yeah. Nhưng mà dù nói gì thì nói, thực ra thì các bạn đều đã thi rất tốt, phải nói là như vậy. Các bạn luôn cho thấy là một cái sự đeo đuổi. Anh vẫn còn nhớ là từ vòng thi đầu tiên đúng không, các bạn đội bánh dày có sự vượt lên, nhưng ngay vòng thứ 2 đã có sự lật kèo rồi. Anh còn thấy Sean kiểu so surprised, kiểu we always want them to keep moving forward and never stop, right? And then and that's amazing. They did amazing. They made this night such an amazing night, right? Absolutely, I'm absolutely blown away across all 4 rounds, but then particularly tonight, the speaking. This was so hard to judge. Both teams, you did incredibly well, and especially in that part 3, where you're just switching between person to person.
That is so hard. So really well done, guys. And it's been an absolute honor to see you all perform. It was my great pleasure to be joining with you today. Now you're back to be our musketeers. Oh, it's been a pleasure to be here. Handsome musketeers, not a scary executioner anymore. Yeah. Oh, that's nice. Yeah. So yeah, and thank you so much for all the tips that you bring to our audience about how to do a good IELTS speaking, listening, writing, and yeah. Okay. No worries. And now. Và bây giờ sẽ là giải thưởng dành cho đội chiến thắng, đó là một suất học bổng trị giá 22.219.000 đồng đến từ ANH. Và đội chưa giành chiến thắng đuổi sát nút thì chúng ta vẫn có giải thưởng là bằng một nửa như thế này, trị giá là 11.109.500 đồng. Và đây sẽ là 2 voucher để các bạn có thể học tiếng Anh, nâng cao kỹ năng tiếng Anh của mình để từ đó có thể có một bài IELTS thật sự là xuất sắc nha. Và tất nhiên rồi, các contestant của chúng ta ai cũng sẽ nhận được một túi quà như thế này, bao gồm một chiếc túi rất thân thiện với môi trường. Ngoài ra bên trong đó là một chiếc cốc giữ nhiệt dành cho 4 mùa. Các bạn có thể uống nước nóng, nước lạnh, để ở đây đều được cả. Có cả ống hút và cả đây là gì? Đây là cái để rửa ống hút đấy. Rất là tiện lợi đúng không? Tiếp theo đó là một chiếc ví đựng visa. Đó, và cuối cùng là một cuốn sổ để các bạn có thể ghi lại những IELTS tips, những từ vựng mới hay là bất kỳ những kỷ niệm gì các bạn có với chương trình hoặc là trong cuộc sống của chúng ta, hãy lưu giữ nó lại trong cuốn sổ này nhé. Và các bạn khán giả ơi, các bạn khi xem chương trình này cũng hoàn toàn cơ hội để nhận được một chiếc ví đựng visa như thế này. Chỉ cần các bạn chia sẻ phiên live của chúng tôi, chia sẻ video của chúng tôi và hãy comment một con số từ 1 đến 100 và chúng tôi sẽ công bố sớm nhất ai là người có con số may mắn để nhận được chiếc ví đựng visa này của chúng tôi nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã theo dõi chương trình của chúng tôi và hy vọng rằng chúng ta sẽ được gặp lại nhau trong Chambers of Secrets mùa tiếp theo. Đây là chương trình Chambers of Secrets được thực hiện bởi IELTS Face-Off và ANH. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình của chúng tôi. Thank you, Sean. Pleasure. Absolute pleasure. Thank you. Hẹn gặp lại các bạn ở trong một số tiếp theo. Bye. Bye guys. Các bạn thân mến, như vậy là tập cuối cùng trong chuyến hành trình dài tới 5 đêm của 6 bạn trẻ được AFO tuyển chọn tham gia Chamber of IELTS Secret, phòng chứa những bí mật IELTS, cũng đã đến với điểm cuối cùng rồi. Chúng ta đã chọn được đội chiến thắng, đó chính là đội bánh dày. Các bạn rất giỏi, và bánh chưng như vậy các bạn cũng rất giỏi luôn. Đã có rất là nhiều những cái sức trẻ, rất nhiều nội lực, cũng như rất là nhiều những cái chiến thuật đã được sử dụng ở trong một cái game show, và cũng là những chiến thuật gợi ý cho các bạn khán giả để có thể chinh phục được IELTS, cũng như là nhiều những cái thử thách mới của các bạn trong tương lai. Đối với tụi mình thì hoàn thành cái game show này cũng là một thử thách thực sự, khi mà vừa phải ghi hình, vừa phải thực hiện cái game ở dạng live, cả online cả offline, cùng với cả ekip có mặt ở đây. Thì hôm nay chúng ta đã đến với cái chặng cuối của hành trình. Cảm ơn các bạn khán giả đã ủng hộ chúng tôi trong suốt 5 đêm vừa rồi, 5 đêm của kỳ nghỉ. Và trong 5 ngày đó thì cả ekip của IELTS Face-Off đã phải làm việc rất là cực lực. Cảm ơn đến những bạn trẻ trong team, và chúng ta sẽ cùng chờ đợi mùa 10 đang đến rất gần, sẽ rất cháy với những cái nội dung mới dành cho các bạn khán giả yêu thích tìm hiểu về tiếng Anh cũng như IELTS và nhiều khía cạnh mà các bạn trẻ quan tâm. Chúng ta sẽ có IELTS Updates, một bản tin về những cái tình hình tin tức liên quan đến IELTS. Chúng ta sẽ có Musketeer Zone, chúng sẽ gặp lại Son và những cái Musketeer mới toanh trong mùa này của season 10, một sản phẩm sắp ra mắt cùng với các bạn rồi. Và ngay tuần sau thôi, những bạn mà yêu thích speaking thì có thể thử sức để tham gia casting Voice of the Week, để giành được giải thưởng Voice of the Week mỗi tuần, là đến với trường quay của IELTS Face-Off và tham gia cùng với tụi mình vào mùa 10. Thì có 6 slot mà thôi. Như vậy là còn một mùa hè với rất nhiều điều để chờ đợi. Cảm ơn các bạn khán giả đã đồng hành cùng với chúng tôi, và mong rằng các bạn sẽ tiếp tục đồng hành cùng với IELTS Face-Off các bạn nhé. Chào tạm biệt.